Vậy là gia đình mình đã quay trở lại Úc sau 4 năm. 4 năm với rất nhiều sự thay đổi trên thế giới. Những ngày phải chôn chân ở nhà vì dịch, anh làm khao khát được tung tăng hòa mình vào thiên nhiên là mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và nước Úc luôn là điểm đến yêu thích của gia đình mình bởi cuộc sống hiện đại nhưng dễ chịu, cảnh sắc thiên nhiên hoang dã, và hơn nữa, nơi đây có những người bạn bè và người thân của Kevin là ông xã của Helen, vì Kevin đã từng sống rất nhiều năm ở bên này. Lần trước Emmy vẫn còn trong bụng mẹ, nhưng bây giờ em đã hơn 4 tuổi và được cùng gia đình tung tăng rồi. Trong hành trình lần này, mời mọi người cùng gia đình Helen khám phá một số nơi ở hai bang Victoria và Queensland để cảm nhận sự khác biệt về cảnh quan cũng như con người và thời tiết ở các bang trong nước Úc nhé. Gia đình mình hạ cánh xuống sân bay Melbourne sau 8 giờ bay và một ngày transit ở thành phố Hồ Chí Minh. Dù khá mệt nhưng cũng rất là vui vì cuối cùng đã đến nơi an toàn. Việc làm hồ sơ xin visa và mua vé plan cho chuyến đi 8 người trong vòng 2 tuần này cũng đã tiêu tốn của Helen khá nhiều thời gian và công lực. Melbourne chào đón gia đình Helen vào một ngày giữa tháng 8, trời rất lạnh. Buổi sáng đầu tiên, gia đình mình ghé vào trung tâm của thành phố Melbourne để đi mua sim card điện thoại và cũng ghé vào thăm quán của Julie là em gái của Kevin. 4 năm trước, Julie theo học ngành quản trị kinh doanh du lịch và khách sạn tại đây. Còn bây giờ thì đã trở thành quản lý của một quán cà phê ngay trong trung tâm rồi nè. Kể nhiều nhưng bây giờ mới được đích thân đến thăm nơi làm việc của con gái, ông bà cũng yên tâm hơn nhiều. Dạo trong khu trung tâm của thành phố Melbourne, ngồi ngắm hải âu và dòng người qua lại ở quãng đường Flinders để cảm nhận cuộc sống hiện đại nhưng thanh bình của thành phố này. Sáng hôm sau, nhà mình đã phải dậy từ lúc 6 giờ sáng để chuẩn bị cho chuyến đi trực tiếp. Cả nhà lục đục dậy từ lúc trời còn tinh mơ và lạnh cóng. Emmy thì hắt hơi sổ mũi liên tục, tưởng đâu không đi nổi, nhưng khi lên xe thì lại tươi cười và hăng hái cực kỳ. Ngắm hoa anh đào nở rộ hai bên đường mà như bừng tỉnh hẳn. Mapula không chỉ là một đỉnh núi hùng vĩ ở bang Victoria mà còn là một điểm đến thú vị cho những người đam mê thể thao và yêu thiên nhiên. Ở đây có các đường trượt tuyết phức tạp và trải dài, đầy thử thách cho những tay trượt tuyết cừ khôi. Nhà mình thì đâu có ai biết trượt tuyết đâu, nên lên đây ngắm cảnh là chủ yếu thôi à. Lúc sáng ngủ dậy thấy trời lạnh quá nên Helen mặc cho hai đứa quá trời là áo ấm luôn. Nhưng lên đây có thấy nắng nhiều cho nên cũng không lạnh như mình tưởng. Mọi năm thì những đợt tuyết rơi mùa đông chính thức bắt đầu trên nước Polar sẽ từ tháng 6 đến tháng 9. Tuy nhiên năm nay thì do khí hậu nóng lên toàn cầu cho nên bắt đầu từ tháng 5 đã có tuyết rơi và bây giờ mới giữa tháng 8 thì tuyết đã ngừng rơi. Làm mấy ông chủ kinh doanh du lịch trên đây buồn quá trời luôn. Ở sân trượt chuyên nghiệp thì người ta sẽ có máy phun thêm tuyết, còn nhà mình thì đưa vào mấy cái hốc cây ở hai bên thì mới có nhiều tuyết để chơi. Lần đầu tiên phở và mì thấy tuyết và chơi ném tuyết đến cống cả tay, nhưng mà vẫn không thấy lạnh và cực kỳ thích thú. Nếu mà lạnh quá thì mình có thể chui vào những cái nhà có lò sưởi để ngồi uống cà phê ăn trưa và giữ ấm. Trong lúc các ông các bà trốn tuyết trong mấy cái chòi đó thì nhà mình lại lăn lội ra làm người tuyết các kiểu. Tháng 8 thì đã là thời điểm cuối đông đầu xuân, cho nên khi đi đường thấy hoa hai bên đường nở rộ, Helen muốn vào thăm vườn bách thảo để hy vọng chụp hình với hoa anh đào. Vậy mà khi nhà mình ghé vào thăm khu vườn này thì lại không có một cái bông hoa nào hết trơn. Có lẽ trong trung tâm có xe cộ nên nóng hơn, còn ở ngoài đây thì lạnh quá cho nên là vẫn còn xương cây không à, không thấy hoa nào đâu. Hơi buồn nha, nhưng mà không sao, khi trên đường về thì phở và mì lại được lạc vào một cái siêu thị bán đủ các loại kẹo từ khắp nơi trên thế giới. Thế là hai bạn ấy thao hồ mà lựa. Nhà mình ghé ngang qua khu Springvale là một khu người Việt rất lớn ở Melbourne để khám phá giá cả của các loại trái cây và rau củ châu Á ở đây. Đồng thời đi chợ mua sắm thêm ít đồ để nấu ăn trong những ngày tới. Nhà mình cũng ghé vào ăn ở quán bún ngon. Ở đây có những cái món ăn Việt Nam như là cơm gà, rồi bún bò, phở. Giá trung bình thì khoảng 18 đô. Mức giá này khá tương đương với một phần ăn ở các khu shopping center khác. Nhưng mà ở đây thì phần ăn rất là to. Một tô như thế này có thể đủ cho 2 người ăn luôn đó. Những ngày sau đó, vợ chồng mình dành thời gian ghé thăm những người bạn và dẫn phở và mì ghé thăm vào trường đại học La Trobe là nơi mà Kevin từng theo học. Hello cả nhà, Helen đang đi trong khuôn viên của đại học La Trobe ở thành phố Melbourne, Victoria. Chụp hình với bức tượng úp ngược rất là độc đáo.
của ông La Trobe ở đó. La Trobe vốn là người Anh. Sau một thời gian đi du lịch khắp thế giới thì ông được gửi đến Úc để giúp quản lý các thuộc địa của đế chế Anh, và ông được bổ nhiệm làm thống đốc đầu tiên của thuộc địa Victoria vào năm 1851. Đây là bức tượng ông cầm một quyển sách nhưng lại đặt ngược đầu, có tên là Landmark, được tạo nên bởi nghệ sĩ Charles Roth vào năm 2004. Và bức tượng lạ đời này đã thu hút được sự chú ý của truyền thông và nâng cao tên tuổi của La Trobe. Sau một tuần mặc áo ấm dày cộm ở Melbourne, hôm nay nhà mình đón máy bay đi Gold Coast để thăm Brian, là em trai của Kevin. Bây giờ bạn ấy đã ra trường và trở thành bác sĩ, có nhà riêng và gia đình nhỏ ở Úc. Cả đại gia đình mình đã có những giây phút đoàn tụ hiếm có ở nhà riêng của Brian, vì cả Julie và bạn trai cũng bay đi cùng trong chuyến này. Một điều mà Helen cực kỳ thích trong những căn nhà ở Úc và ở Mỹ đó là luôn luôn có rất là nhiều đất ở sau vườn để mà trồng rau. Ở đây nhà của Brian có trồng rất là nhiều rau, đây là rau chân vịt, spinach. Helen hái một ít vào để mình ăn sáng nha. Trời ơi, rau lên rất là tươi tốt luôn. Khí hậu ở vùng Gold Coast thì nó cũng rất là lý tưởng để mà trồng trọt, cho nên là nhiều vườn rau là thấy mê luôn á mọi người. Qua bên đây thì mình sẽ có rau lan nè, ngon chưa? Cực kỳ là tươi tốt luôn. Đây là rau cải cúc hay còn gọi là tần ô. Nhà tự trồng rau như thế này thì ăn rau mới sướng ha. Chứ hôm trước lên ra siêu thị thấy 2 cây cải mà người ta bán với giá 3 đô luôn, mắc dễ sợ. Wow, ở đây có một bụi hành lá lên tốt chưa nè. Có cả rau húng nữa nè mọi người. Wow, rau răm nè, bụi rau răm. Nè. Wow, với lượng một vòng mà được một rổ rau đã chưa mọi người. Rất kinh nghiệm với lần trước. Mỗi lần đi ra đảo hay là vào nước Úc thì không thể nào đem được những cái loại gia vị tươi như là sả hay là gừng, ớt. Làm mấy cái món Việt Nam rất là khó luôn, nhất là khi đi du lịch. Lần này Helen đem theo rất là nhiều những cái gói gia vị sẵn như thế này của Việt Nam. Thì mình muốn ăn cái món gì thì mình cứ lấy ra mình làm thôi, rất là tiện luôn mọi người. Vị roti, thịt ram, thịt nướng xả, canh chua. Thì đó, chỉ cần đem thêm một gói như thế này là không cần phải mua mắm, mua muối, rồi mua đủ thứ các loại gia vị nữa. Mà yên tâm là món ăn của mình sẽ rất là chuẩn vị. Còn lẩu thì Helen sẽ mua những cái gói như thế này. Đây là cốt lẩu của Hadi Lao. Nó cũng có rất là nhiều vị luôn. Vị lẩu sữa Trường Thọ nè, vị lẩu nấm, vị thập cẩm, vị cà chua, tùm lum hết. Mọi người cũng có thể thử ha. Sáng nay Helen làm món trứng ngâm tương, thịt kho tàu và cá hồi teriyaki để cả nhà ăn sáng, và còn nấu xôi để đem theo nữa. Nhà mình sẽ đi road trip 2 ngày qua các khu vực của khu Scenic Rim. Khu này thì rất vắng vẻ, cho nên là sẽ chuẩn bị và đem theo rất là nhiều đồ ăn luôn. Scenic Rim là một thiên đường của vẻ đẹp tự nhiên tại Queensland, nước Úc, nằm ở phía đông nam của thành phố Brisbane. Khu vực Scenic Rim nổi tiếng với các dãy núi đá Banzan và đồng cỏ xanh mướt, cảnh quan núi non hùng vĩ, thác nước lớn nhỏ và hồ nước trong trẻo tạo nên một không gian thiên nhiên tuyệt vời. Mục đích của chuyến road trip 2 ngày này là để khám phá thiên nhiên hoang dã và trải nghiệm cuộc sống trang trại thực sự của Úc. Nhà mình cũng ghé qua khu Tambourine Mountain với vẻ đẹp hùng vĩ của dãy núi Lamington, là một điểm đến du lịch nổi tiếng của Queensland. Hello mọi người, cùng đi dạo phố Gallery Walk với Helen nha. Một trong những điểm đáng chú ý tại Tambourine Mountain chính là khu Gallery Walk, là nơi mà nghệ thuật và sáng tạo hội tụ, mang lại cho du khách một trải nghiệm mua sắm và nghệ thuật rất độc đáo. Khu Gallery Walk là một con đường mua sắm và nghệ thuật dọc theo dãy núi Tambourine. Đây không chỉ là nơi mua sắm mà còn là nơi du khách có thể trải nghiệm nghệ thuật đương đại, thủ công mỹ nghệ và các sản phẩm sáng tạo độc đáo từ các nghệ sĩ và thợ thủ công của địa phương. Trong một ngày nắng đẹp và giữa khung cảnh lãng mạn thế này, không gì tuyệt vời hơn là thưởng thức một que kem, đúng không mọi người? Sau đó nhà mình ghé vào vườn bách thảo ở Tambourine Mountain để trải tắm bạc và ăn trưa dưới những tán cây dương xị cao vút. Cảm giác cực kỳ là gần gũi với thiên nhiên luôn. Hôm nay nhà mình sẽ ăn xôi thịt kho với có cả hành phi và tương ớt đầy đủ nha. Ơi, đây là căn nhà Airbnb mà gia đình mình sẽ ở lại vào tối hôm nay. Hay là đứng ở sân sau của khu nhà, và mọi người nhìn nè, có một cây cam. Trời ơi, siêu sai quả luôn. Vỏ cam rất là thơm luôn. Nó không có quá ngọt nhưng mà rất là thơm và ngon nha. Còn xung quanh là đồng không mong quạnh, không có ai hết. Lái xe đi trong vùng này là gần như là không thấy ai luôn á mọi người.
Tưởng đâu là lạc vô ngôi nhà nhỏ trên Thảo Nguyên không luôn á. Này thì mình thuê ở trên Airbnb. Cả khu này thì cũng chỉ có 1-2 căn thôi, cho nên cũng không có nhiều lựa chọn đâu. Và giá cũng khá cao so với mấy khu khác đó mọi người. Trong nhà nhìn ra thì chỉ thấy cánh đồng và núi rừng, đúng kiểu ngôi nhà nhỏ trên Thảo Nguyên luôn á. Check in và cất đồ đạc xong thì nhà mình còn khoảng 1 tiếng để chạy ra khu vườn lavender gần đó. Khu này thì chỉ mở vào 2 buổi trong tuần, cho nên tranh thủ hôm nay đúng buổi nó mở thì phải đi liền, chứ không là lỡ mất luôn. Đoạn đây thì ai cũng hồi hộp vì tối qua đã được bạn trai của Julie là Daniel đã bí mật thông báo là hôm nay anh ấy sẽ lựa chọn một thời điểm thích hợp để cầu hôn em Julie. Vườn lavender này thì không quá nổi tiếng và Helen cũng không tìm hiểu kỹ trước, cho nên Helen cũng không kỳ vọng gì nhiều. Nhưng mà đến nơi thì rất là bất ngờ luôn vì nó quá đẹp, lại có cả những setup kiểu rất là wedding luôn, như là cái nhà giữa vườn nè, rồi xích đu góc nào góc lên hình thấy cũng đẹp hết trơn. Lúc về thì tìm hiểu mới biết là địa điểm này là nơi tổ chức đám cưới kinh điển của người dân ở đây luôn. Cảnh thì quá chừng lãng mạn và nên thơ, nên Daniel đã không chần chừ gì nữa mà rút ra hộp nhẫn là chuẩn bị sẵn và quỳ gối trước mặt em Julie nè. Người Việt thì thường không có truyền thống cầu hôn như thế này, cho nên đây cũng là lần đầu tiên cả gia đình Helen được chứng kiến một cảnh cầu hôn mà trước giờ chỉ được thấy trên phim. Cả nhà reo hò cổ vũ quá chừng luôn, chắc đây là một trong những highlight của trip này. Ngày hôm đó thật sự ai cũng rất vui. Buổi tối thì đại gia đình lại có một bữa ăn gẫu vô cùng ấm cúng giữa một trang trại hoang vắng nơi nước Úc xa xôi. Bên ngoài là một bầu trời đêm đầy sao cực đẹp, nhưng mà camera của Helen không đủ xịn để có thể quay lại được. Trời ơi, buổi sáng ở nông trại thích thật sự luôn á mọi người ơi. Wow, hít vào một hơi, wow, đầy phổi luôn. Không khí cực kỳ trong lành, nghe mùi thơm của cỏ nè, rồi của phân bò nữa. Sáng hôm sau thì cả nhà mình đi Summerland Camels để gặp và giao lưu với những chú lạc đà cao lớn và ham ăn. Thì cực kỳ yêu thích hoạt động này, cứ muốn đến cho lạc đà ăn mãi thôi. Ở đây mình cũng có thể thưởng thức các loại thức uống với sữa lạc đà tinh khiết và cả món bánh pie là đặc sản của Úc với phần nhân được làm từ thịt lạc đà nữa. Đây là cảm nhận của Emmy sau khi ăn chiếc bánh pie này. Mẹ ơi, thịt lạc đà như thế nào? Ngon. Dạ ngon. Ngon mà. Ý của Emmy là thịt nó dai dai đó mọi người. Rồi, tiếp theo mình sẽ được thăm những chú lạc đà không bướm đến từ Nam Mỹ. Từ tiếng Anh gọi là alpaca. Các bạn, đây là thức cưng mới rồi. Quay trở về với thành phố Gold Coast, ngày hôm sau thì cả gia đình Helen đi thăm Hota ở trung tâm của Gold Coast. Đây là một cái trung tâm nghệ thuật đầy sáng tạo. Ở đây có view thành phố cực đẹp và các triển lãm tranh cũng rất là thú vị. Helen đã khá bất ngờ vì một nơi tuyệt vời như vậy lại mở cửa miễn phí cho du khách vào khám phá tự do. Đây không chỉ là nơi triển lãm tranh mà còn là một nơi để trải nghiệm về văn hóa và nghệ thuật của nước Úc. Một trải nghiệm độc đáo nữa của chuyến đi này có lẽ là chuyến đi thăm cá voi. Chuyến tàu sẽ đưa gia đình mình ra giữa Thái Bình Dương để xem cá voi. Lúc lên tàu thì Helen cũng không biết là nên hy vọng gì, vì khi mua vé thì người ta bảo là cũng hên xui chứ không phải lúc nào cũng thấy được cá voi. Nếu mà không thấy thì họ sẽ hoàn vé và để mình đi vào một dịp khác. Giá vé là khoảng 1 triệu một người lớn và
750.000 cho trẻ em. Lúc tàu ra khơi thì thủy thủ bảo là ai mà nhìn thấy bóng dáng cá voi thì ra hiệu, mà Linh thì nhìn muốn đỏ con mắt luôn, có thấy con nào đâu. Lúc sau thì có người reo lên là thấy cá rồi, thế là mọi người lại chạy đổ hết qua một bên tàu, reo hò đầy thích thú. Sau đó thì thuyền trưởng lại cho tàu thả trôi vào khu đó, và may sao mà hôm nay mấy chú cá voi thích thú quằn qua quằn lại chỗ tàu, coi đã đời luôn. Gió biển lồng lộng mát rượi sướng lắm. Thuyền trưởng nói là đoàn mình hôm nay rất là may mắn luôn, vì không phải hôm nào cũng được các bạn cá voi quấn quýt quanh tàu lâu như thế này để coi đâu. Đến nỗi lúc về còn mãi không nổ máy được, vì các bạn ấy cứ lượn qua lượn lại dưới bon tàu, và một số người bắt đầu say sóng quá chừng luôn. Em mình thì xem được một lúc là nằm lăn quay, quả là một trải nghiệm có 102. Và sau chuyến phiêu lưu này, các bé lại càng thêm yêu đại dương và trân trọng hơn những sinh vật biển xung quanh. Vậy là hành trình khám phá nước Úc trong vòng 2 tuần của gia đình Helen cũng đã đi đến những ngày cuối cùng. Lâu lắm rồi cả nhà mới đi một chuyến dài ngày như vậy, cho nên ông bà cũng đã thấm mệt và bắt đầu nhớ những món ăn ở Việt Nam rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết cuộc hành trình cùng với gia đình mình. Hy vọng sẽ còn được cùng nhau rong ruổi trên những chặng đường sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!